Chào mừng quý vị đến với bản tin quốc tế ngày 2 tháng 11 của FBNC với những thông tin nổi bật sau đây. Trung Quốc hơn 700 lần uy hiếp ADIZ Đài Loan trong năm nay. Trong khi đó, Ngoại trưởng Mỹ và Trung Quốc cũng đấu khẩu gay gắt, răn đe lẫn nhau về Đài Loan, nhưng né tránh một vấn đề quan trọng. Đứng trước sức ép không tưởng từ người hàng xóm hùng mạnh, Đài Loan lại gặp khó khăn chồng chất về vũ khí và binh sĩ. Mọi thứ đang thiếu thốn trăm bề, cụ thể như thế nào? Trong cuộc đua khí tài quân sự, Trung Quốc đang đẩy nhanh sản xuất tiêm kích cho tàu sân bay, sẵn sàng thách thức F-35 của Mỹ. Còn trên dãy Himalaya, Trung Quốc trang bị bình oxy tiện dụng giúp binh sĩ quyết đấu với Ấn Độ. Một số tin tức đáng chú ý khác, Tổng thống Biden chỉ trích Nga, Trung Quốc thiếu cam kết chống biến đổi khí hậu. Ông Biden cũng gửi tối hậu thư cảnh báo sẽ không kích vào Iran. Nhưng tại quê nhà, hơn 70% người dân nghĩ rằng nước Mỹ đi sai hướng dưới sự dẫn dắt của nhà lãnh đạo 78 tuổi. Trung Quốc nói Mỹ điều tra phản khoa học về nguồn gốc Covid-19, từ chối giao thêm dữ liệu. Anh yêu cầu Pháp rút lại những đe dọa về tranh chấp quyền đánh cá. Tất cả diễn biến mới nhất trên toàn cầu sẽ có trong bản tin ngay sau đây. Trong ngày cuối cùng của tháng 10, Trung Quốc lại điều 8 chiến cơ xâm phạm vùng nhận dạng phòng không ADIZ của Đài Loan, đánh dấu vụ xâm nhập thứ 20 trong tháng. Các máy bay Trung Quốc bao gồm 6 tiêm kích thẩm dương J-16 và một máy bay cảnh báo sớm KJ-500 tiến vào góc Tây Nam ADIZ. Song song đó, một máy bay chống ngầm thiểm Tây Y-8 áp sát cả góc Tây Nam và Đông Nam của vùng trời nhạy cảm này. Trung Quốc đã gửi đến 707 máy bay xông vào ADIZ của Đài Loan từ đầu năm đến ngày 31 tháng 10 nhằm tăng cường hoạt động do thám, giám sát. Ngoài ra, Hải quân Trung Quốc cũng tập trận thường xuyên xung quanh hòn đảo tự trị, kết hợp với không quân để bào mòn tinh thần chiến đấu và khí tài của Đài Loan. Trong cùng ngày, 8 chiến cơ Trung Quốc uy hiếp Đài Loan. Vấn đề về hòn đảo tự trị cũng là chủ đề gây tranh cãi gay gắt giữa Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken và Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị bên lề hội nghị thượng đỉnh G20. Hai bên chỉ trích nhau không tiếc lời về chính sách đối với Đài Loan. Cụ thể, trong một cuộc gặp dài khoảng 1 tiếng đồng hồ ở Guam, ông Blinken lưu ý nhấn mạnh Washington phản đối mọi nỗ lực của Bắc Kinh nhằm thay đổi hiện trạng xung quanh đảo Đài Loan. Ngoại trưởng Mỹ còn bày tỏ lo ngại về một loại hành động của Trung Quốc làm xói mòn trật tự quốc tế dựa trên luật lệ, gây tổn hại đến giá trị và lợi ích của Mỹ cùng các đồng minh đối tác, bao gồm các hành động liên quan đến nhân quyền, Tân Cương, Tây Tạng, Hồng Kông, Biển Hoa Đông, Biển Đông và Đài Loan. Đáp lại, ông Vương Nghị chỉ trích Mỹ đã tạo nên cái gọi là vòng tròn hẹp quan hệ ngoại giao, gây sức ép lên các quốc gia trung bình và nhỏ, buộc họ phải đối đầu với Bắc Kinh. Ông Vương cho biết, Trung Quốc lo ngại sâu sắc việc Mỹ gây tổn hại cho quyền và lợi ích hợp pháp của Trung Quốc, đồng thời yêu cầu Mỹ điều chỉnh lại chính sách, đưa mối quan hệ hai nước trở về con đường phát triển lành mạnh. Ông Vương cáo buộc Mỹ đã dẫn dắt dư luận để đổ lỗi cho Trung Quốc làm thay đổi hiện trạng ở eo biển Đài Loan. Việc Mỹ thông đồng, ủng hộ cho thế lực đòi độc lập ở Đài Loan là sai lệch. Ngoại trưởng Trung Quốc nói thêm, vấn đề Đài Loan là điểm nóng nhạy cảm nhất trong mối quan hệ giữa Bắc Kinh và Washington. Kết thúc buổi đối thoại đầy những mâu thuẫn, ông Blinken vẫn nhấn mạnh, hai nền kinh tế lớn nhất thế giới sẽ cố gắng duy trì đối thoại thường xuyên để giải quyết những khác biệt, tránh đối đầu và đề cao tinh thần trách nhiệm. Ông Vương cũng nói, Trung Quốc và Mỹ nhất định phải chuẩn bị về mặt chính trị và đề ra các điều kiện phù hợp để tiếp tục trao đổi trong tương lai. Hiện Mỹ và Trung Quốc đã đồng ý tổ chức cuộc họp thượng đỉnh trực tuyến giữa hai nhà lãnh đạo vào cuối năm nay. Tuy nhiên, trong dịp gặp gỡ trực tiếp hiếm hoi giữa ông Blinken và ông Vương, hai quan chức đứng đầu ngành ngoại giao đã không nhắc đến việc Trung Quốc thử nghiệm tên lửa siêu vượt âm, loại vũ khí mà các chuyên gia quân sự cho rằng có thể chọc thủng lá chắn phòng thủ của Lầu Năm Góc. Trước đó, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin cũng đôi lần tránh né đề cập về vấn đề này. Trong khi tướng hàng đầu Mark Miller nói rõ, ông e ngại Mỹ sẽ chậm chân so với Trung Quốc về phát triển tên lửa siêu vượt âm gần như bất khả chiến bại. Trước sức ép quân sự tăng cường của Trung Quốc, Đài Loan lại gặp khó về kế hoạch phòng thủ. Cụ thể hơn thì cơ quan phòng vệ của hòn đảo đang đối mặt với thách thức lớn về thương vụ mua tên lửa Harpoon do Mỹ chế tạo, với nguyên nhân bao gồm là chi phí vượt mức, sự phối hợp yếu kém về các nhà thầu và rắc rối trong quá trình pháp lý. Theo trang Taiwan Times, vừa dẫn nguồn Trung tâm Ngân sách của Lập pháp Viện Đài Loan cho biết, vào tháng 10 năm ngoái, Mỹ đã thông qua thương vụ cung cấp cho Đài Loan 100 hệ thống tên lửa bảo vệ bờ biển Harpoon. Gói này bao gồm bệ phóng, 400 tên lửa và các thành phần khác. Ban đầu thì cơ quan phòng vệ Đài Loan muốn mua dần số tên lửa theo nhiều thương vụ khác nhau từ 2020 đến 2025. Tuy nhiên, trong bản cập nhật vào ngày 19 tháng 10, gói thầu đã sửa lại rằng Đài Loan muốn mua cùng lúc 400 tên lửa, viện dẫn lý do là hiểm họa quân sự gia tăng từ Trung Quốc. Mặc dù nguy cơ ngày càng khẩn cấp hơn, nhưng cơ quan phòng vệ đã không có kế hoạch chu toàn để phối hợp giữa các nhà thầu quốc phòng ở Đài Loan với phía Mỹ, dẫn đến đánh mất nhiều cơ hội sớm sở hữu công nghệ phòng thủ hiện đại từ Washington. Mặt khác thì Đài Loan còn gặp khó khăn về lực lượng quân dự bị. Trung tâm Ngân sách cho biết,
quân đội của hòn đảo không đạt được mục tiêu đề ra về số lượng binh sĩ, nhiều đơn vị thiếu đến 20% nhân lực. Cho đến tháng 8, Đài Loan có gần 163.000 lính tình nguyện, không hoàn thành chỉ tiêu 169.000 lính. Đồng thời, từ năm 2016, có gần 2.600 binh sĩ không đạt tiêu chuẩn nên phải cho giải ngũ. Con số chiếm đến hơn 18% lực lượng dự bị của hòn đảo. Điều này không chỉ gây thiếu hụt về nhân lực mà còn tốn kém nhiều chi phí huấn luyện và đào tạo. Tốc độ tăng trưởng lính dự bị của Đài Loan cũng đang giảm nhanh, từ gần 5,9% vào năm 2018, giảm còn khoảng 1,1% trong khoảng 8 tháng đầu năm nay. Tốc độ tăng trưởng sa sút như vậy cho thấy các gói ngân sách của cơ quan phòng vệ để thu hút thanh niên nhập ngũ đã không hoạt động hiệu quả. Có thể thấy, Đài Loan đang lâm vào nguy cơ không chỉ vì mối đe dọa quá lớn từ Trung Quốc, mà trong chính nội bộ chính trị hay quân sự của hòn đảo cũng tồn tại nhiều vấn đề bất cập. Trong bản tin quốc tế phát sóng hôm Chủ nhật, FBNC đã đề cập việc Trung Quốc nhiều khả năng vừa bay thử nghiệm phiên bản tiêm kích hạm của máy bay chiến đấu tàng hình thẩm dương FC-31. Tiêm kích hạm mới dự kiến đóng vai trò quan trọng trên các tàu sân bay của Hải quân Trung Quốc. Mẫu máy bay mới có một số sửa đổi để vận hành trên tàu sân bay, bao gồm cánh có thể gập lại và hệ thống móc kéo để vận hành cùng với máy phóng. Nguyên mẫu tiêm kích này có nắp buồng lái ngắn hơn FC-31, phía dưới có thể gắn một cụm cảm biến tương tự hệ thống ngắm mục tiêu quang điện, gọi tắt là EOTS của tiêm kích F-35. Theo trang tin quân sự Mỹ The Vries, Bắc Kinh không hề che giấu tham vọng muốn trở thành bá chủ trên bầu trời, giành ưu thế trong các cuộc chiến không trung. Công nghệ quân sự của đất nước tỷ dân này cũng đang phát triển rất nhanh chóng. Mới đây, thời báo Hoàn Cầu, ứng phẩm của chính phủ Trung Quốc đã ngầm khẳng định, Trung Quốc vừa có bước tiến thần tốc trong chương trình sản xuất tiêm kích cho tàu sân bay. Hoàn Cầu dẫn lời chuyên gia cho rằng, tiêm kích mới có thể mang tên J-35. Nó gần như là một mẫu máy bay chiến đấu mới dựa trên thiết kế của FC-31, nhưng sử dụng rất nhiều công nghệ tiên tiến. Bản thân FC-31 cũng là tiêm kích tàng hình thứ hai của Trung Quốc, đã chứng minh sự ưu việt về kỹ thuật và bán ra nhiều thị trường nước ngoài sau khi bay thử nghiệm cách đây 9 năm. Trong sự kiện triển lãm Airshow China 2021 tổ chức vào tháng 9 vừa qua, ông Sun Kong, thiết kế trưởng của J-15, tiêm kích hạm thế hệ đầu tiên của Trung Quốc, kiêm thiết kế trưởng của FC-31, đã phát biểu rằng, năm nay chúng ta sẽ đón nhận nhiều tin tốt về tiêm kích hạm thế hệ tiếp theo của Trung Quốc. Theo thời báo Hoàn Cầu, tiêm kích hạm tiếp theo đó dường như là chiếc J-35 vừa bay thử nghiệm, gây xôn xao giới quân sự quốc tế. J-35 còn được cho là tiêm kích hạm tàng hình thứ nhì của thế giới và không che giấu tham vọng so kè gay gắt với siêu tiêm kích F-35 nổi tiếng của Mỹ. Mặt khác, theo nguồn tin rò rỉ, Trung Quốc cũng vừa thử nghiệm máy bay cảnh báo sớm KJ-600 chuyên dùng cho tàu sân bay. Tờ Hoàn Cầu cũng nói, tàu sân bay mới Type 033 của Trung Quốc đang đẩy nhanh quá trình phát triển. Theo đó, chiếc hàng không mẫu hạm thứ 3 của Hải quân Trung Quốc dự kiến được trang bị máy phóng điện từ, gọi tắt là EMALS, thay vì sử dụng thiết kế cầu nhảy như tàu sân bay Liêu Ninh và Sơn Đông. Nhưng có thể chưa được trang bị lò phản ứng hạt nhân Type 033 cũng lớn hơn hai tàu sân bay trước đó, và dự kiến sẽ được trang bị hai mẫu tiêm kích hạm hoàn toàn mới. Đây là tin không vui cho những quốc gia có tranh chấp ở vùng biển xung quanh Trung Quốc, vốn dĩ đã phải hứng chịu sự quấy rối không ngừng gia tăng từ cường quốc châu Á. Quân đội Trung Quốc vừa trang bị cho binh sĩ trên dãy Himalaya bình oxy có thể tháo rời và mang theo dễ dàng. Kể từ năm ngoái, đơn vị Logistics hậu cần thuộc Quân ủy Trung ương Trung Quốc bắt đầu cung cấp cho binh sĩ đóng quân ở vùng cao nguyên nhiều loại thiết bị hỗ trợ oxy. Điều này giúp nâng cao khả năng chiến đấu của binh sĩ. Việc cung cấp oxy hiện nay đã được Trung Quốc đảm bảo xuyên suốt từ thời bình đến thời chiến, từ căn cứ quân sự đến thực địa chiến trường. Thời báo Hoàn Cầu dẫn lời chuyên gia cho rằng, bình oxy có vai trò cực kỳ quan trọng đối với sức khỏe của binh sĩ vùng cao, đặc biệt trong trường hợp y tế khẩn cấp. Thiếu oxy ở địa hình núi cao có thể dẫn tới nôn mửa, suy nhược và các tình trạng nghiêm trọng khác, thậm chí tử vong. Những triệu chứng này còn nguy hiểm hơn với các nhà leo núi thông thường và trở thành vấn đề sống còn đối với binh sĩ miền sơn cước. Ngược lại, nếu được trang bị đầy đủ oxy, các binh sĩ sẽ không còn bị phân tâm và có thể tập trung vào nhiệm vụ của mình. Trung Quốc và Ấn Độ đang so kè gay gắt dọc theo đường kiểm soát thực tế trên dãy Himalaya sau khi tướng lĩnh hai nước không đạt được thống nhất ở vòng đàm phán thứ 13. Trung Quốc cáo buộc Ấn Độ đòi hỏi vô lý vào ngày 11 tháng 10, trong khi New Delhi cũng tố cáo Bắc Kinh không đưa ra đề xuất tích cực nào để giải quyết mâu thuẫn. Hoàn Cầu thời báo cho rằng, Ấn Độ đang rất hiếu chiến và có thể gây ra một đợt căng thẳng quân sự tiếp theo. Trên thực tế, Ấn Độ vừa triển khai trực thăng Chinook do Mỹ sản xuất đến cao nguyên Tawang. Thêm vào đó, binh sĩ Ấn Độ còn triển khai thêm pháo kéo siêu nhẹ, tên lửa hành trình siêu thanh phát triển nội địa và một hệ thống giám sát đời mới. Tất cả đều giúp Ấn Độ bảo vệ mạnh mẽ hơn vùng biên giới giáp phía đông Tây Tạng. Ở bên kia chiến tuyến, Trung Quốc cũng không lép vế khi đã ra sức tập kết binh sĩ, vũ khí, xây dựng thêm cơ sở hạ tầng, chuẩn bị cho cuộc so găng kéo dài.
Tổng thống Joe Biden chỉ trích lãnh đạo Nga và Trung Quốc vì thiếu cam kết chống lại biến đổi khí hậu. Cụ thể, trong bài phát biểu với phóng viên ở Rome hôm Chủ nhật sau khi tham dự hội nghị thượng đỉnh G20, ông Biden nói không chỉ Nga mà cả Trung Quốc về cơ bản không thể hiện những cam kết ứng phó với biến đổi khí hậu. Tôi cảm thấy chuyện này rất đáng thất vọng. Trước khi kết thúc chuyến công du châu Âu, ông Biden đã công bố gói chính sách bao gồm hơn 500 tỷ đô la cho phát triển năng lượng sạch. Các chuyên gia vẫn nghi ngờ về mục tiêu Mỹ có thể giảm được 50% phát thải khí nhà kính cho đến năm 2030. Tuy nhiên, Tổng thống Biden thể hiện sự tự tin, nói rằng chính quyền của ông đã có nhiều sáng kiến thuyết phục các tập đoàn ô tô tập trung vào sản xuất xe điện trong thời gian tới. Ông lưu ý 555 tỷ đô la đã được đầu tư để chống biến đổi khí hậu. Ông Biden dự kiến sẽ giải thích kế hoạch của Mỹ về cắt giảm phát thải tại Hội nghị khí hậu COP26 của Liên Hiệp Quốc tổ chức ở Glasgow, Vương quốc Anh. Các nước đang giám sát chặt chẽ liệu Mỹ, nước vừa tái gia nhập Hiệp ước Paris 2015, có thể đưa ra biện pháp khả thi để đạt được mục tiêu giảm phát thải hay không. Tại hội nghị thượng đỉnh G20 ở Rome, Tổng thống Joe Biden hôm Chủ nhật ngày 31 tháng 10 đã đưa ra lời cảnh báo rằng Hoa Kỳ sẽ đáp trả các hành động mà Iran đã thực hiện nhắm vào lợi ích của Washington. Nguyên văn tối hậu thư ông Biden nói rằng, chúng tôi sẽ phản ứng lại các hành động của Iran chống lại lợi ích của Hoa Kỳ. Cho dù phải tiến hành một cuộc tấn công bằng máy bay không người lái hay bất cứ điều gì khác, chúng tôi sẽ tiếp tục đáp trả đến cùng. Lời cảnh báo mà ông Biden đang đưa ra là phản ứng mới nhất đối với cuộc không kích bất ngờ bởi các máy bay không người lái nhắm vào căn cứ quân sự Antan của Mỹ ở Syria hồi tuần trước. Mặc dù không có tổ chức hay quốc gia nào lên tiếng nhận trách nhiệm, nhưng chính quyền ông Biden cho rằng đây là khí tài do Iran sản xuất và vụ tấn công do lực lượng thân Iran tiến hành. Hôm thứ Sáu ngày 29 tháng 10, Hoa Kỳ đã ban hành một vòng trừng phạt mới với Iran vì sự vụ nói trên, nhắm vào 4 cá nhân và 2 tổ chức mà Mỹ cáo buộc có liên quan đến cuộc tấn công bằng máy bay không người lái do lực lượng phòng vệ vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran tiến hành nhắm vào các quốc gia khác, gây đe dọa sự ổn định của khu vực. Tuy nhiên, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken hôm Chủ nhật ngày 31 tháng 10 cũng nhắc lại rằng Mỹ nhất trí với Anh, Đức và Pháp về tầm quan trọng của việc đưa Iran trở lại thỏa thuận hạt nhân. Các cuộc đàm phán giữa Iran và các cường quốc thế giới nhằm cứu vãn thỏa thuận hạt nhân năm 2015 đã bắt đầu từ tháng 4 và dự kiến sẽ nối lại vào cuối tháng 11 này. Bên lề hội nghị thượng đỉnh G20 ở Ý, Tổng thống Joe Biden đã có cuộc họp bàn trực tiếp với Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan vào Chủ nhật ngày 31 tháng 10. Nội dung mà hai nhà lãnh đạo đã thảo luận xoay quanh những vấn đề bất đồng gần đây của hai quốc gia. Chia sẻ với báo giới tại Rome, ông Erdogan cho biết đã nhận thấy cách tiếp cận tích cực từ người đồng cấp Mỹ Joe Biden đối với yêu cầu mua tiêm kích F-16. Cụ thể, ông Biden đã nói với ông Erdogan rằng yêu cầu mua F-16 của Thổ Nhĩ Kỳ phải tuân theo một quy trình chính thức của Mỹ. Đáng nói là Tổng thống Mỹ vẫn không quên nhắc lại cáo buộc vi phạm nhân quyền của Thổ Nhĩ Kỳ. Ở phía ngược lại, Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ đã phản đối việc Mỹ ủng hộ lực lượng dân quân YPG, người Kurd ở Syria, mà Washington coi là đồng minh trong cuộc chiến chống lại nhà nước Hồi giáo tự xưng IS tại quốc gia Tây Nam Á, trong khi Thổ Nhĩ Kỳ coi YPG là nhánh tại Syria của lực lượng vũ trang ly khai đảng công nhân người Kurd, gọi tắt là PKK. Ngoài ra, vấn đề gây thêm căng thẳng giữa hai nước là việc Thổ Nhĩ Kỳ mua thêm tổ hợp tên lửa S-400 của Nga mà Mỹ cho là không tương thích với các hệ thống của Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO. Trong những năm gần đây, Ankara đã phải chịu các lệnh trừng phạt của Washington về mâu thuẫn này. Liên quan đến tình hình bất ổn dai dẳng ở Myanmar mới đây, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Mỹ Ned Price bày tỏ rất lo ngại trước những báo cáo về việc lực lượng an ninh phá hủy hơn 100 ngôi nhà và nhà thờ ở phía tây bang Chin. Ông Price cho biết, Washington cũng lên án chính quyền Myanmar ngày càng tăng cường hoạt động quân sự trên khắp đất nước. Quốc gia Đông Nam Á này vốn chìm trong hỗn loạn kể từ cuộc đảo chính hồi tháng 2 với hơn 1.200 người thiệt mạng. Trước đó vào hôm thứ Sáu ngày 29 tháng 10, truyền thông địa phương và nhân chứng cho biết quân đội đã nã pháo vào thị trấn Thanh Lan sau một cuộc chạm trán với lực lượng phòng vệ nhân dân PDF, nhóm vũ trang của phe đối lập. Ngay sau đó, một đám cháy đã tàn phá thị trấn, hủy hoại hàng chục ngôi nhà và công trình, bao gồm cả văn phòng Save the Children, tổ chức từ thiện có trụ sở tại London. Hầu hết cư dân của Thanh Lan đã chạy khỏi thị trấn trong các cuộc đụng độ vào tháng trước, nhiều người trong số họ đã vượt biên sang Ấn Độ. Phía quân đội vào hôm thứ Bảy ngày 30 tháng 10 cũng xác nhận rằng 2 nhà thờ và 70 ngôi nhà đã bị thiêu rụi trong thị trấn, nhưng lại cáo buộc ngược, lực lượng phòng vệ nhân dân ở địa phương đã gây ra vụ cháy. Trong khi đó, Liên Hiệp Quốc tuần trước đã bày ra lo ngại về một thảm họa nhân quyền nghiêm trọng hơn tại Myanmar, trong bối cảnh có báo cáo về việc hàng nghìn binh sĩ tập trung ở phía Bắc và phía Tây đất nước. Trở lại với nội bộ nước Mỹ, theo một cuộc thăm dò của NBC News được công bố vào hôm Chủ nhật ngày 31 tháng 10,
hơn một nửa số người Mỹ không tán thành hiệu suất công việc của Tổng thống Biden và 71% nói rằng đất nước đang đi sai hướng. Cụ thể, 7 trên 10 công dân được hỏi, với một nửa là đảng viên Dân Chủ, tin rằng đất nước đang đi sai hướng và gần 60% số người được hỏi đánh giá rằng khả năng quản lý kinh tế của Tổng thống Biden kém sau 9 tháng ông điều hành đất nước. Cũng theo cuộc thăm dò, 54% không tán thành hiệu suất công việc của Tổng thống, tăng 6 điểm phần trăm kể từ tháng 8. Điều đáng lo ngại hơn đối với ông Biden đó là chỉ 37% trong số những người được thăm dò ý kiến đánh giá ông là một tổng thống có năng lực và làm việc hiệu quả, đồng thời chỉ 28% đánh giá cao về khả năng đoàn kết đất nước. Ngược lại, 50% dân số Mỹ đã cho ông Biden điểm kém về năng lực. Về phía Tổng thống vào hôm Chủ nhật ở Rome, ông cũng được hỏi về kết quả cuộc thăm dò. Tổng thống khẳng định ông không bận tâm đến những chỉ số khảo sát tồi tệ. Các cuộc thăm dò sẽ lên xuống thất thường, chỉ số sẽ lên rất cao vào đầu nhiệm kỳ, sau đó đi ngang và bây giờ lại xuống mức thấp. Hãy nhìn mọi tổng thống khác, điều tương tự đã xảy ra, ông Biden nói với các phóng viên. Thay vì tập trung vào việc tăng lượng ủng hộ trong các cuộc thăm dò, ông Biden nói thêm rằng ông tranh cử để tập trung vào những lợi ích cho môi trường và nỗ lực thực hiện chương trình Build Back Better, xây dựng lại tốt hơn, chính sách đóng góp vì nước Mỹ mà ông đã đề xuất trong lúc tranh cử. Tình báo Mỹ hôm Chủ nhật đã công bố tài liệu giải mật về nguồn gốc COVID-19, không loại trừ khả năng virus sổng chuồng từ phòng thí nghiệm Vũ Hán. Về báo cáo này, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc Uông Văn Bân nói Mỹ không dựa trên căn cứ khoa học. Ông khẳng định, lời nói dối, dù có lặp lại 1.000 lần vẫn là dối trá. Phát ngôn viên còn cho rằng, cộng đồng tình báo Mỹ khét tiếng là lừa đảo và lừa dối. Trong đánh giá mới đây của mình, giới tình báo Mỹ cũng nói, có lẽ bí ẩn về khởi nguồn COVID-19 không bao giờ được tiết lộ do sự thiếu hợp tác của Trung Quốc. Đáp lại, Trung Quốc liên tục phủ nhận giả thiết virus rò rỉ từ phòng thí nghiệm Vũ Hán. Nghiên cứu chung của Tổ chức Y tế Thế giới WHO và Trung Quốc công bố đầu năm nay cho rằng virus lây từ động vật sang người thông qua mua bán động vật hoang dã, nhưng tuyên bố giả thiết virus rò rỉ là rất ít khả năng xảy ra. Tuy nhiên, theo Reuters, cộng đồng quốc tế chỉ trích cuộc điều tra của WHO ở Vũ Hán đã thất bại trong việc tìm hiểu về hoạt động thí nghiệm của các cơ sở nghiên cứu virus ở thành phố này. Hồi tháng trước, WHO thành lập nhóm chuyên gia mới tập trung tìm hiểu về nguồn gốc COVID-19 và các mầm bệnh có nguy cơ gây đại họa. WHO cũng kêu gọi Trung Quốc giao ra dữ liệu thô vào đầu giai đoạn bùng phát dịch COVID-19 để phục vụ điều tra. Trung Quốc từ chối, nói rằng cần bảo vệ quyền riêng tư của bệnh nhân. Ngoài ra, vào hôm Chủ nhật, phát ngôn viên Uông Văn Bân lặp lại lời kêu gọi cộng đồng quốc tế điều tra cơ sở sinh hóa Fort Detrick của quân đội Mỹ. Ngoại trưởng Anh Liz Truss hôm qua ngày 1 tháng 11 kêu gọi Pháp đừng gây thêm mâu thuẫn về tranh chấp quyền đánh cá. Bà Truss còn cảnh báo, cuộc đối đầu có nguy cơ biến thành xung đột thương mại dai dẳng giữa hai nền kinh tế lớn nhất châu Âu. Cuộc tranh cãi hậu Brexit về quyền đánh cá đang lên đỉnh điểm vào thứ Tư tuần trước khi Pháp bắt giữ một tàu nạo vét sò của Anh ở vùng biển gần La Hève thuộc Pháp. Paris đã đe dọa áp đặt các lệnh trừng phạt từ ngày 2 tháng 11, điều có thể ảnh hưởng đến thương mại xuyên eo biển Mang Sở. Các biện pháp có thể bao gồm tăng cường kiểm tra biên giới và vệ sinh đối với hàng hóa từ Anh và cấm các tàu của Anh đến một số cảng của Pháp. Đáp lại, Ngoại trưởng Anh cho biết trên đài BBC, nếu họ không rút lại những lời đe dọa đó, chúng tôi sẵn sàng sử dụng cơ chế giải quyết tranh chấp trong thỏa thuận thương mại mà chúng tôi đã ký với EU để có hành động ứng phó với người Pháp. Anh và Pháp đã tranh cãi trong nhiều thập kỷ về các ngư trường phong phú xung quanh bờ biển phía Bắc của họ, nhưng mâu thuẫn mới đã nảy sinh từ tháng 9 sau khi Paris cáo buộc London không cung cấp đủ giấy phép cho tàu thuyền của Pháp để đánh cá trong khu vực cách bờ biển Vương quốc Anh từ 6 đến 12 hải lý. Anh cho biết vẫn đang cấp phép cho các tàu có thể chứng minh rằng họ đã đánh bắt trước đó trong vùng biển của nước này. London cho biết họ ưu tiên bảo đảm nhu cầu của ngư dân Anh, những người đang lo ngại tàu Pháp có thể vét sạch nguồn lợi từ vùng biển địa phương. Một người bán chim ở Afghanistan tên là Aziz vào hôm 1 tháng 11 nói với Reuters, ông rất lo ngại viễn cảnh kinh doanh ngày một tồi tệ kể từ khi Taliban lên nắm quyền và hy vọng Liên Hợp Quốc có thể hỗ trợ nhiều hơn. Aziz là một trong những tiểu thương ở chợ Kafarosi thuộc thành phố cổ Kabul. Các hộ kinh doanh ở đây bán chim cảnh đã chứng kiến doanh thu sụt giảm không phanh từ giữa tháng 8 vì chẳng mấy ai còn quan tâm đến những thú vui của cuộc sống khi Taliban trỗi dậy, còn nền kinh tế suy tàn. Taliban hôm 30 tháng 10 cũng kêu gọi Mỹ và các nước khác thừa nhận chính quyền tạm thời của họ. Thủ lĩnh phong trào Hồi giáo cảnh báo rằng nếu chính quyền ở Afghanistan không được công nhận, tài sản gửi tại ngân hàng nước ngoài tiếp tục bị đóng băng thì sẽ dẫn đến những hậu quả thảm khốc không chỉ cho Afghanistan mà còn bao trùm toàn cầu. Các nước đang rất lo ngại làn sóng bạo lực cực đoan chảy tràn từ quốc gia Trung Nam Á. Hiện không có nước nào chính thức công nhận chính quyền của Taliban, trong khi hàng tỷ đô la mà chính quyền cũ của Afghanistan gửi trong ngân hàng nước ngoài vẫn đang nằm bất động. Còn mùa đông khắc nghiệt đang đến, đe dọa nhấn chìm đất nước trong các cuộc khủng hoảng kinh tế và nhân đạo tồi tệ hơn. Tại Mexico, hàng nghìn người đã chen chúc trên đại lộ chính của thủ đô để tận hưởng những giây phút lễ hội đông vui nhân dịp ngày của người chết. Năm ngoái, đại dịch bao trùm bóng tối lên khắp đất nước, khiến cho ngày lễ đặc biệt cũng không được trọn vẹn.
Năm nay, dù không khí rộn rã đã trở lại, phần lớn người tham gia vẫn nghiêm túc đeo khẩu trang và giữ khoảng cách. Cuộc diễn hành hàng năm kỷ niệm ngày lễ này tại Mexico diễn ra gần thời điểm với ngày Halloween 31 tháng 10. Đường phố Mexico đã được trang hoàng đầy màu sắc và náo nhiệt với các ban nhạc và nghệ sĩ biểu diễn. Các vũ công diễu hành trong những bộ trang phục hóa trang lộng lẫy, mô tả các địa danh và hình ảnh của thành phố Mexico. Ý tưởng cho cuộc diễu hành lần này xuất phát từ bộ phim 007 Bóng Ma. Trong những năm qua, Ngày của người chết ở Mexico đã nhận về sự quan tâm rất lớn từ cả người Mexico và khách du lịch quốc tế. Theo truyền thống, các gia đình Mexico đặt bàn thờ dành riêng cho những người thân yêu đã qua đời, trang trí bàn thờ bằng hoa, đồ ngọt và rượu tequila. Theo Reuters, Mexico đã phải chịu đựng một trong những tỷ lệ tử vong vì Covid-19 cao nhất trên toàn thế giới. Và năm ngoái, chính quyền thành phố Mexico đã phải kêu gọi người dân ở nhà. Rất may là với gần một nửa dân số hiện tại được tiêm chủng đầy đủ, Mexico trong những tuần gần đây đã giảm đáng kể các ca lây nhiễm hàng ngày, cho phép thủ đô và hầu hết các khu vực khác của đất nước dỡ bỏ các hạn chế đối với công chúng. Thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin quốc tế hôm nay. Cảm ơn quý khán giả đã theo dõi. FBNC sẽ tiếp tục cập nhật những thông tin mới và nóng nhất xoay quanh các diễn biến xảy ra trên toàn cầu. Hãy bấm theo dõi FBNC ngày hôm nay để luôn đồng hành cùng chúng tôi trong các bản tin tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại.